Hôm nay, bà Hilda đến nhà Karim thăm bọn trẻ. Nhưng trong nhà không có Karim. Chỉ có em gái của Murad đang trông giúp bọn trẻ. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina như thường lệ, người xuất hiện trong căn nhà nhỏ ấy lại không phải Sakina. Bà Hilda đã có mặt ở đây. Bà vừa trở về từ bệnh viện. Chân vẫn còn đau. Gương mặt cũng lộ rõ sự mệt mỏi sau những ngày liên tục chạy đi chạy lại để chăm sóc Sakina và Hakan. Vừa nhìn thấy nhiếp ảnh gia bước vào, bà Hilda nhẹ nhàng nói, "Chào anh." Rồi bà cảm ơn. "Cảm ơn anh đã chăm sóc Hakan. Tôi vừa từ bệnh viện trở về." Nhiếp ảnh gia nhìn xuống chân bà. Sau cú ngã ở khu vườn trước đó, bà Hilda gần như không thể đi lại bình thường. Anh hỏi, "Bà đã chụp X-quang chân chưa?" Bà Hilda đáp, "Rồi, xương chân tôi bị nứt một chút. Đó không còn chỉ là một cú bong gân đơn giản như bà từng nghĩ." Kết quả kiểm tra cho thấy chân bà thật sự đã bị tổn thương. Bà nói, "Tôi phải bó bột chân 2 ngày. Ali từng gọi điện cho bà. Có lẽ anh muốn bà quay về để nghỉ ngơi hoặc giúp đỡ gia đình bên mảnh đất mới." Nhưng bà Hilda nói, "Ali đã gọi cho tôi. Nhưng tôi bảo nó rằng tôi phải ở lại đây. Phải chăm Hakan và trông nom căn nhà của Sakina." Trong suy nghĩ của bà Hilda, lúc này Sakina mới là người cần được giúp đỡ nhất. Sakina vẫn còn nằm trong bệnh viện. Hakan lại quá nhỏ. Và vì vậy, dù chân đau, bà Hilda vẫn quay trở lại. Nhiếp ảnh gia nhìn cách bà đi lại rồi nhắc, "Bà không nên đi nhiều. Cũng đừng dùng chân bị thương quá sức." Anh còn kể, "Hôm qua lúc bà không có ở đây, tôi đã đi mua một số đồ dùng cho nhà." Bà Hilda nghe vậy liền nói, "Cảm ơn nhiếp ảnh gia." Một lời cảm ơn rất đơn giản. Nhưng trong hoàn cảnh lúc này, bất kỳ sự giúp đỡ nào cũng có ý nghĩa với bà. Một lúc sau, nhiếp ảnh gia hỏi điều quan trọng nhất, "Bà có tin gì về Sakina không?" Bà Hilda đáp, "Sakina bảo tôi đến nhà Karim. Cô ấy muốn tôi xem tình hình bọn trẻ. Bởi bản thân không thể rời bệnh viện, Sakina chỉ còn cách nhờ bà Hilda đi xem giúp. Nhưng trước khi đi, bà Hilda vẫn phải hoàn thành những việc trong nhà. Bà mang phần thức ăn còn thừa ra ngoài cho đàn gà. Bà hỏi, tôi đổ thức ăn xuống nền xi măng nhé." Nhiếp ảnh gia đáp, "Vâng." Bà Hilda chậm chạp bước từng bước. Chân còn đau nhưng bà vẫn cố cúi xuống cho gà ăn. Rồi như chợt nhớ đến Ali, bà nói, "Ali bây giờ cũng phải làm việc một mình. Parisa đã về nhà bố cô ấy rồi." Có lẽ bà Hilda đang bị kéo giữa hai nơi. Một bên là Ali đang xây nhà, thiếu người giúp. Một bên là Sakina đang nằm viện, để lại Hakan cùng căn nhà và khu vườn. Sau khi cho gà ăn, bà Hilda lại nhìn những bông hoa. "Tôi phải tưới hoa." Rồi bà còn nói, "Tôi phải mang hoa theo." Nhiếp ảnh gia nhìn bà làm hết việc này đến việc khác liền hỏi, "Bà không khát sao? Dọn dẹp nhiều như vậy mà bà không khát à?" Nhưng bà Hilda không trả lời về bản thân. Bà chỉ nói, "Đi xem bọn trẻ nào." Dường như đối với bà, cơn đau chân, sự mệt mỏi hay khát nước đều có thể để sau. Điều Sakina nhờ mới quan trọng hơn. Một lúc sau, bà Hilda bế Hakan lên. Bà đi bộ đưa cậu bé đến nhà Karim. Con đường không hề dễ dàng đối với một người đang đau chân. Mỗi bước đi đều khiến bà phải chậm lại. Nhưng bà vẫn tiếp tục. Một lúc sau,
Bà Hilda cuối cùng cũng đến trước nhà Karim. Bà bước tới cửa, gõ vài lần, rồi đứng chờ. Một lát sau, cánh cửa mở. Người bước ra lại là em gái của Murat. Bà Hilda nhìn cô rồi nói ngay, tôi muốn gặp bọn trẻ. Sau đó bà hỏi, cô làm gì ở đây vậy? Người phụ nữ đáp, Karim đang ở trong tù, còn tôi đang chăm bọn trẻ. Nghe vậy, bà Hilda không tranh luận ngay. Bà chỉ nói, tôi muốn gặp các cháu. Nhưng em gái Murat từ chối, không, bọn trẻ đang ngủ. Bà đi ra ngoài đi. Bà Hilda nhẹ giọng hơn, tôi chỉ muốn gặp chúng vài phút. Nhưng câu trả lời vẫn là, quay lại đi. Có lẽ nếu là một ngày bình thường, bà Hilda đã không cố đi sâu hơn. Và bà Hilda biết Sakina sẽ rất lo nếu không có bất cứ tin tức nào về các con. Vì vậy bà bước vào sân. Người phụ nữ cố ngăn lại. Bà Hilda nói, tôi muốn gặp bọn trẻ. Buông tay tôi ra. Sau khi vào trong, em gái Murat nói, Rachel vừa mới ngủ. Bà Hilda nhìn quanh rồi hỏi, cô đang chăm bọn trẻ sao? Người phụ nữ đáp, vâng, Karim nhờ tôi chăm sóc chúng. Bà Hilda nghe vậy liền nói điều mình thật sự muốn. Tôi muốn đưa bọn trẻ về. Tôi sẽ chăm chúng. Nhưng em gái Murat lập tức từ chối. Không được, Karim phải đồng ý trước. Bà Hilda nói, vậy thì nói chuyện với Karim đi. Nhưng vấn đề ở chỗ, Karim lúc này vẫn đang ở trong tù. Người phụ nữ nói, bây giờ bà không thể tự ý đưa bọn trẻ đi. Bà Hilda vẫn cố thuyết phục, cho chúng ở với tôi vài ngày được không? Nhưng câu trả lời vẫn rất dứt khoát, không, khi nào Karim đồng ý mới được. Bà Hilda hỏi, Zoya đâu rồi? Em gái Murat đáp, Zoya ra ngoài chơi. Bà Hilda nhìn người phụ nữ rồi một lần nữa nói, bây giờ cô cho tôi đón các con được không? Làm ơn đi. Nhưng người phụ nữ lắc đầu, không, không bao giờ. Karim phải đồng ý trước. Đến lúc này, bà Hilda bắt đầu không giữ được sự bức xúc. Bà nói, Karim đáng phải ở trong tù. Karim không phải một người con tốt, cũng không phải một người chồng tốt với Sakina. Anh ta nên ở trong tù. Người phụ nữ trước mặt bà vẫn không thay đổi quyết định. Cô nói, Karim đã giao bọn trẻ cho tôi chăm sóc. Tôi sẽ không cho bà đưa chúng đi cho đến khi Karim đồng ý. Bà có nài nỉ thế nào cũng vậy. Bà Hilda vẫn nói, cho các con ở với tôi một thời gian thôi. Nhưng em gái Murat đáp, không, không được. Bà Hilda bắt đầu mất kiên nhẫn. Karim vẫn đang ở trong tù. Tại sao cô lại ngăn tôi đón các cháu? Người phụ nữ chỉ đáp, vì Karim nói bọn trẻ phải ở lại nhà. Và như vậy, dù đã đi một quãng đường khá xa, bà Hilda vẫn không thể đưa Zoya, Rachel hay Asam về. Bà cũng không thể làm gì hơn. Nếu tiếp tục tranh cãi, mọi chuyện có thể càng phức tạp. Cuối cùng, bà chỉ còn cách bế Hakan và quay trở lại nhà Sakina. Khi quay lại căn nhà nhỏ, bà Hilda đặt Hakan xuống rồi thở dài. Bà nói, tôi cũng nên sang giúp Ali. Nhiếp ảnh gia nói, bà có thể sang nhà Ali. Nhưng bà Hilda nhìn Hakan rồi đáp, bây giờ Hakan đang ở với tôi. Đó chính là điều giữ bà ở lại. Ali có thể còn những người khác phụ giúp.
Nhưng Hakan thì cần người ở bên liên tục. Bà Hilda nói, khi Ali sửa nhà xong, anh ấy sẽ đón Hakan về. Còn hiện tại, bà vẫn phải tiếp tục công việc ở đây. Tôi phải đến nhà Sakina mỗi ngày. Phải trông nhà, chăm đàn gà và chăm khu vườn. Một danh sách công việc tưởng như rất bình thường. Nhưng với một người đang đau chân, mỗi việc đều trở nên nặng hơn rất nhiều. Bà Hilda nói, tôi rất thương Sakina. Rồi giọng bà chậm lại. Còn con trai tôi, Karim, tôi không hài lòng về nó. Có lẽ đó là cảm xúc rất khó nói đối với bà. Bà không thể phủ nhận mối quan hệ ruột thịt. Nhưng bà cũng không thể giả vờ rằng mọi chuyện đều ổn. Sau đó, bà Hilda lại quay về với Hakan. Bà chuẩn bị sữa, rồi cho uống. Khi Hakan đã yên, bà mới bước vào bếp. Một căn bếp đã quen thuộc với bà sau những ngày liên tục đến đây. Bà bắt đầu dọn dẹp, sắp xếp đồ đạc, chuẩn bị bữa trưa. Trong lúc làm, bà nói, tôi phải uống thuốc. Có lẽ là thuốc cho chân hoặc những vấn đề sức khỏe của chính bà. Nhưng ngay sau đó, bà vẫn tiếp tục, tôi phải dọn dẹp. Dọn cái tủ này xong, rồi chúng ta sẽ ăn. Bà không nói, tôi phải nghỉ, mà luôn là, tôi phải làm. Có lẽ đó chính là thói quen đã theo bà Hilda suốt nhiều năm. Bởi bà luôn cảm thấy nếu mình dừng lại, sẽ không còn ai hoàn thành những việc đó. Một lúc sau, Hakan chơi được một lúc thì bắt đầu buồn ngủ. Cậu bé nằm ngay trên thảm rồi dần chìm vào giấc ngủ. Bà Hilda nhìn Hakan ngủ. Có lẽ đó là lúc căn nhà trở nên yên tĩnh nhất. Bà tranh thủ dọn bữa trưa ra. Một bữa ăn đơn giản, không cầu kỳ. Chỉ còn bà Hilda và nhiếp ảnh gia. Trong lúc ngồi xuống ăn, bà Hilda nhìn thức ăn rồi nói, mắt tôi yếu rồi, tôi phải cố nhìn kỹ. Một câu nói tưởng như rất bình thường, nhưng lại cho thấy cơ thể bà đã thật sự mệt mỏi. Sau bữa trưa, bà Hilda lại đứng lên. Bà nói, để tôi dọn. Không ai có thể khiến bà ngồi yên quá lâu. Bà thu bát đĩa, lau bàn, sắp xếp lại căn bếp. Sau khi mọi thứ bên trong căn nhà tạm ổn, bà lại bước ra khu vườn. Chính khu vườn mà Sakina từng ngày chăm sóc. Những luống rau, những cây dưa, hoa, đàn gà, mỗi thứ đều cần một đôi tay. Và trong những ngày Sakina không có ở nhà, đôi tay ấy lại là của bà Hilda. Bà bắt đầu dọn từng góc, nhặt những thứ nằm dưới đất, kiểm tra cây cối, chăm lại khu vườn. Chỉ sau vài ngày ở đây, có lẽ bà Hilda đã bắt đầu hiểu sâu sắc hơn cuộc sống của Sakina trước đây vất vả đến mức nào. Bình thường, khi nhìn Sakina làm hết việc này đến việc khác, mọi người có thể chỉ nghĩ đó là những việc rất đơn giản. Nhưng khi tất cả những việc đó đều dồn lên một người, từ sáng đến tối, ngày này qua ngày khác, mới thấy việc nhiều đến mức nào. Sakina đã từng một mình sống ở nơi này. Có lẽ chỉ khi phải thay Sakina làm những việc ấy vài ngày, bà Hilda mới thực sự cảm nhận được gánh nặng mà Sakina đã mang trong một thời gian dài. Bà không chỉ chăm một đứa trẻ, Sakina còn phải lo cho nhiều đứa con, mà còn phải bảo vệ cả khu vườn khỏi nắng nóng, thiếu nước và thời tiết. Trong lúc đó, Sakina vẫn phải đối mặt với những vấn đề liên quan đến Karim, các con, nhà cửa, đất đai và hàng loạt chuyện không bao giờ thật sự dừng lại. Bây giờ Sakina nằm viện. Có lẽ cơ thể cô cuối cùng cũng đã quá mệt để tiếp tục chịu đựng. Còn bà Hilda vẫn cố giữ căn nhà này nguyên vẹn cho đến ngày Sakina có thể quay trở về. Đó là một sự giúp đỡ rất lặng lẽ. Không ai yêu cầu bà phải làm tất cả. Ali thậm chí đã gọi bà. Gia đình Ali cũng đang cần người, nhưng bà vẫn ở đây phụ giúp. Có lẽ chính vì thế bà Hilda nói, tôi rất thương Sakina.
Đó không chỉ là thương vì cô đang bệnh, mà có lẽ còn là sự cảm thông sau khi bà bắt đầu hiểu rõ hơn những gì Sakina phải làm mỗi ngày. Và có lẽ trong bệnh viện, Sakina vẫn đang chờ một câu trả lời về Zoya, Rachel và Asam. Đó mới là điều khiến hoàn cảnh hôm nay trở nên buồn hơn. Cuối cùng, ngày hôm nay khép lại bằng hình ảnh bà Hilda tiếp tục thu dọn khu vườn. Và có lẽ từ hôm nay, sự thương cảm bà dành cho Sakina sẽ không chỉ đến từ những gì bà nghe kể, mà đến từ chính những điều bà đã tự mình trải qua. Chỉ hy vọng rằng Sakina sẽ sớm khỏe lại. Và đến một ngày không xa, căn nhà nhỏ này sẽ lại có đủ tiếng nói của Sakina và các con.